Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món bánh rất là nổi tiếng của Hồng Kông, có tên là bánh bà xã hay là bánh nương tử. Có cả một câu chuyện truyền thuyết về món bánh này, mình có thể tìm hiểu thêm nha. Cách làm thì cũng không quá khó, Diễm chia sẻ rất là chi tiết. Mình chỉ cần làm theo thì Diễm nghĩ mình có được những chiếc bánh rất là ngon. Vỏ bánh giòn kết hợp với lại phần nhân dẻo thơm, thật là hấp dẫn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Mình đi chuẩn bị phần nhân bánh trước. Ở đây Diễm có bột bánh dẻo. Bột bánh dẻo thì Diễm dùng hiệu này. Còn nếu mà mình không có được bột bánh dẻo đó thì mình có thể lấy bột nếp á, mình rang lên cũng được. Bột nếp á, để rang cho dễ, mình có thể rang chung với lại lá dứa đó. Khi mà lá dứa nó khô, nó giòn thì bột nếp nó cũng chín. Công thức này mình sẽ cần 100g bột bánh dẻo hay là bột nếp chín. Lấy một cái chảo nè, bây giờ Diễm cho vào đây 60g bơ. Diễm dùng bơ mặn, tức là bơ có muối ha, để cho cái nhân nó đậm đà hơn. Mình dùng bơ lạc cũng được. Tiếp theo mình có 100g đường bột. Nếu mà không có đường bột thì mình có thể dùng đường cát nha. Đường bột giúp cho cái nhân nó sẽ dẻo mềm lâu hơn. Diễm cho thêm vào đây 200g nước hay là 200ml. Rồi bây giờ mình bắt cái chảo này lên bếp, mình để cái lửa lớn nha, và mình nấu cho nước nó sôi lên và mình làm cho bơ tan. Khi bắt đầu mình thấy nước sôi thì mình hạ xuống lửa trung bình nha. Mình đợi cho bơ nó tan hết như vậy và nước nó sôi nhẹ. Thì lúc này mình mới lấy bột bánh dẻo đó, mình cho liền vào. Rồi sau đó mình dùng cái cây phết bột đó, mình sẽ trộn theo một chiều ha, cho nó dễ. Để cho bột nếp nó thấm với lại cái phần nước đường bơ này. Thời gian rất là nhanh nha. Mình chỉ trộn cho tới khi mà mình thấy cái bột nếp nó hút hết cái chất lỏng là được. Diễm có canh thì nó khoảng hơn 1 phút à. Mình đừng có xào lâu quá thì dễ làm cho cái nhân nó bị cứng, không có ngon. Khi mà mình thấy chất lỏng nó đã thấm đều vào trong cái bột nếp nhìn nó chưa có được mịn ha, và giống như nó chưa đều, nhưng mà không sao hết. Đó, mình cứ tán ra như vậy. Và bắt đầu mình thấy cái bột nếp này nó tạo thành khối thì mình nhắc khỏi bếp. Mình để lâu quá thì giống như bơ nó sẽ bị tách ra, làm cho cái nhân nó bị khô cứng. Nhắc khỏi bếp thì Diễm tiếp tục Diễm đảo thêm khoảng chừng 15 cho tới 20 giây. Lúc này cái hỗn hợp bột nếp nó vẫn còn nóng và ấm thì mình sẽ cho mứt bí và dừa và mè vào luôn nha. Như vậy nó sẽ dễ đều hơn. Mứt bí thì mình cần 85g, và mứt bí Diễm lưu ý là mình phải cắt ra cho nó nhỏ ha. Cái kích thước nó bằng cái đầu đũa là được, tại vì nếu mà to quá thì khi mà mình nặn bánh, cái bánh nó dễ bị rách bột. Mình có thêm ở đây là 40g vụn dừa sấy khô. Diễm dùng hiệu này nha. Có thêm tí xíu vụn dừa đó làm cho cái nhân ăn nó thơm ngon hơn rất là nhiều. Và cuối cùng mình có thêm 15g mè rang. Mình nên rang cho nó vàng thì giúp cho cái nhân nó thơm hơn. Rồi mình trộn lên cho thật là đều nha. Như vậy là mình đã làm xong cái phần nhân cho bánh rồi. Rất là đơn giản, và cái bánh này Diễm thấy làm nhanh lắm. Đó, trộn đều thì mình thấy cái nhân rất là dẻo luôn. Và mình không cần phải đợi cái nhân này nguội, mình sẽ chia luôn. Với công thức này thì mình làm được 12 cái bánh. Như vậy cái phần nhân này mình sẽ chia làm 12 phần bằng nhau. Mỗi phần là 45g. Đó, mình vo lại ha, xong mình xe cho nó hơi tròn là được. Cái nhân này thì nó mềm, vì vậy mình có xe tròn nhưng mà mình đợi tí xíu thì nó cũng bị dẹp ra như vậy, không sao hết. Nếu mà mình không làm liền thì mình lấy màng bọc thực phẩm mình bọc lại nha. Bây giờ mình đi làm phần bột bánh. Đầu tiên mình làm cái phần bột nước trước. Lấy một cái thau nè, Diễm cho vào đây 1g muối. Tiếp theo là 45g đường cát, mình nên dùng đường cát nhuyễn cho nó dễ tan. 120g nước ấm, tức là mình sờ vào thấy ấm tay ha, mình đừng có dùng nước lạnh. 80g dầu ăn. Dầu ăn thì Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Và mình dùng cái phúi lòng đó, mình sẽ khuấy cho đường nó tan hoàn toàn nha. Như vậy thì khi mà mình nhồi bột nó dễ dàng hơn. Tại cái bột này mình cũng không cần phải nhồi lâu. Đó, đường tan hết như vậy. Để cho cái vỏ bánh thơm hơn đó, Diễm cho thêm vào 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Rồi mình cân ra 250g bột bánh hay là bột mì số 8 nha. Mình nên dùng cái bột mì có hàm lượng protein thấp thì giúp cho cái bánh nó sẽ giòn hơn. Diễm dùng cái hiệu bột này của Thái Lan.
Rồi bây giờ mình trộn cho bột nó đều. Cái bột này mình chỉ cần trộn cho nó đều, nó kết dính và nó mềm, nó dẻo thôi. Mình không cần phải nhồi lâu nha. Công thức bánh này thì Diễm được anh Phi Hùng chia sẻ cho Diễm. Diễm cảm ơn rất là nhiều. Đó, sau khi mà mình thấy chất lỏng nó đã hút vào trong bột thì mình sẽ nhồi cho tới khi mà mình thấy cái thau nó sạch bóng luôn. Tức là bột nó đã tạo thành khối và nó bám dính với nhau, nó chắc và nó dẻo. Thì như Diễm nói, thời gian rất là nhanh nha, khoảng chừng 1 tới 2 phút mình không cần phải nhồi lâu. Đó, như mình thấy lúc này nè, cái thau nó đã sạch lắm rồi. Và bột mình nhìn nó không được mịn, nhưng mà nó sẽ chắc và nó dẻo. Thì lúc này mình mới lấy màng bọc thực phẩm mình bọc lại cho kín và mình để bột nghỉ 15 phút là mình có thể mang mình đi làm bánh được. Về cái lượng nước thì Diễm có lưu ý cái công thức gốc của anh Hùng là 100g nước thôi, nhưng mà Diễm thấy nó hơi khô, vì vậy Diễm dùng 120g, mình có thể điều chỉnh cho phù hợp nha. Sau 15 phút thì mình mở ra, rồi bây giờ mình chia bột ra làm 12 phần bằng nhau luôn, thì mỗi phần nó khoảng 40g. Mình cầm bột nè và mình kéo, mình túm lại như vậy thì lúc này cái miếng bột nó sẽ mịn hơn rất là nhiều. Mình cứ túm rồi mình díp lại cho nó tròn đó, thì lúc mà mình cán ra để mình bọc cái bột dầu nó được dễ dàng hơn. Đó, mình xem mình chỉnh lại cho tròn như vậy. Mình sẽ lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy bột lại nha, nhất là những nơi có cái khí hậu khô thì mình làm như vậy giúp cho bột nó giữ cái độ ẩm, khi mà mình cán nó dễ dàng hơn. Bây giờ mình đi làm cái phần bột dầu. Mình cân ra đây là 200g bột bánh hay là bột mì số 8. Về dầu thì mình cần 95g. Diễm thấy mình nên cho trước 85g. Nếu mà mình thấy cái bột nó bị khô thì mình cho thêm. Như vậy mình dễ điều chỉnh hơn. Cái bột dầu này thì rất là dễ. Mình chỉ cần trộn đều. Mình thấy cái miếng bột nó có cái độ mềm nhưng mà không phải nhão nha, là được. Để Diễm cầm lên thử cho mình xem. Cầm lên mình vo mình thấy nó rất là mềm, mình bóp ra cũng vậy. Như vậy thì lúc mà mình cán bột nó không có bị rách bột và rất là dễ. Bột dầu này nó mềm vì vậy mình không cần chia sẵn 12 viên bột đâu ha. Mình cán tới đâu thì mình lấy bột tới đó. Lấy một viên bột nước nè, bây giờ Diễm ấn cho nó dẹp dẹp, rồi Diễm dùng cái cây cán bột đó mình cán ra cho nó mỏng, tạo thành một cái hình tròn ha. Nó có cái đường kính khoảng chừng 10 cho tới 12 cm là được. Lúc mà mình cán thì có thể nó co tí xíu nhưng mà không sao hết. Vì vậy mình nên cán cho nó to chút thì nó co lại là vừa đủ. Rồi mình lấy bột dầu là 24g, mình xe cho nó tròn ha. Rồi mình để vào giữa cái viên bột nước nè, rồi mình túm lại thôi. Túm làm sao cho nó khít cái miếng bột lại là được. Đó, sau đó mình sẽ để cái miếng bột nó nằm bên dưới nha. Mình làm hết 12 cái viên bột luôn. Và cái viên bột nào mình gói bột dầu trước thì mình sẽ mang ra mình cán trước. Mình sẽ dỡ cái mí bột lên mình xem, nếu mà nó hở thì mình sẽ díp cái mí lại. Cái này nó không có bị hở thì không sao hết. Và mình để cái mí bột nó nằm ở dưới. Rồi mình dùng cái cây cán bột mình cán cho cái miếng bột nó dài ra. Cái chiều dài nó khoảng từ 18 cho tới 20 cm là được. Mình đừng có cán dài quá thì cái bột nó bị mỏng lúc mà mình cán mình bọc nhân nó dễ bị rách. Rồi mình lật cái miếng bột lên và mình xếp cái miếng bột lại làm 3. Xoay miếng bột lại, rồi mình tiếp tục mình cán cho cái miếng bột nó dài ra. Lúc này thì cái chiều dài của miếng bột nó khoảng từ 15 cho tới 18 cm là được. Rồi mình lại tiếp tục mình lật cái miếng bột lên, mình xếp lại làm 3 lần nữa. Vậy là mình đã cán bột xong. Cách cán bột này thì rất là đơn giản mà cái bánh cũng nhiều lớp lắm luôn. Rồi mình cũng lấy màng bọc thực phẩm mình đậy lại như vậy nha. Và cái miếng bột nào đó mình cán đầu tiên thì mình sẽ mang, mình lấy mình bọc nhân đầu tiên. Khi cán bột để bọc nhân thì mình sẽ để cái miếng bột nó nằm lên trên. Dùng tay mình ấn nhẹ. Rồi mình dùng cái cán bột mình cán cho bột nó mỏng ra là được nha. Mình nên cán cho cái miếng bột nó to chút thì khi mà mình gói nhân nó sẽ dễ hơn. Bánh này khi mà mình bọc nhân xong thì mình sẽ ấn cho nó dẹp. Vì vậy mình nên cán cái miếng bột cho nó to chút ha. Và mình không có nên gói cái nhân quá chặt. Thì lúc mà mình ấn sẽ làm cho cái vỏ bột nó dễ bị rách. Đó, Diễm cán ra như vậy. Rồi cái miếng nhân nè,
mình cho vào ngay giữa. Rồi mình túm bột lại thôi. Mình túm nhẹ nhàng ha, thì như Diễm nói đó, mình đừng có túm cho nó chặt quá. Để như vậy, rồi mình díp cái mí lại, mình giữ tí xíu là bột nó sẽ kết dính lại. Rồi mình mới để cái mí bột nè, nó nằm xuống bên dưới. Chỉnh lại cho cái bánh nó tròn chút xíu nè. Rồi bây giờ mình ấn cho cái bánh nó dẹp nha. Cứ ấn nhẹ nhàng ha. Có thể nó co giãn và nó hơi chắc tí xíu. Mình dỡ bánh lên, nếu mà phần bên dưới nó bị hở bột chút xíu cũng không sao đâu. Đó, mình sẽ dùng cái tay này mình díp lại như vậy là được. 12 cái bánh này thì mình nướng vừa đủ cho một lần với cái lò nướng có cái dung tích là 76 lít nha. Rồi bây giờ mình đi pha cái hỗn hợp trứng để mình phết lên bánh. Diễm có một cái lòng đỏ trứng gà nè. Và mình pha thêm vào 1 muỗng cà phê sữa tươi. Cái này là loại không có đường ha. Mình đánh cái lòng đỏ với sữa tươi cho nó thiệt là đều. Rồi mình dùng cọ để mình phết đều lên bánh là được. Lòng đỏ nếu mà cái màu nó vàng đẹp thì sẽ giúp cho cái bánh khi mà mình nướng xong cái màu nó tươi và nó bóng. Mình sẽ phết qua một lượt hết. Sau đó cái lòng đỏ còn lại Diễm sẽ phết thêm một lần nữa để cái màu bánh nó đậm hơn. Cái này là tùy mình thích nha. Trong thời gian mình phết trứng thì mình nên đi làm nóng cái lò nướng trước nha. Sau khi phết trứng xong thì mình sẽ rắc thêm mè rang lên trên. Mè mình nên rang vàng thì như vậy cái bánh nó sẽ thơm hơn. Rồi sau đó mình dùng dao nè, mình rạch 2 cái đường song song ở giữa bánh. Như vậy giúp khi mà mình nướng cái bánh nó sẽ không có bị phồng lên nhiều. Sau khi rạch bánh xong thì mình đi nướng liền luôn ha. Diễm sẽ để bánh ở cái rãnh giữa của lò nướng. Và mình nướng bánh ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F trong khoảng thời gian là 25 phút. Lò nướng thì Diễm dùng cái chức năng 2 lửa và không có bật quạt. Khi mà mình nướng được khoảng 20 phút thì mình nên canh ha. Mình thấy cái bánh nó căng phồng, cái vỏ bánh nó chuyển sang cái màu trắng đục là nó đã chín. Đây là Diễm nướng chính xác 25 phút luôn đó. Bánh lấy ra thì mình nên để trên cái rắc như vậy để cho nó nguội ha. Lúc này thì cái bánh nó chưa có giòn đâu, nó rất là mềm. Mình để cho bánh nó nguội hẳn thì bắt đầu cái vỏ bánh nó se lại, nó sẽ có một cái độ giòn. Như vậy ăn ngon hơn. Bánh này là Diễm đã để được 2 tiếng rồi nè. Nó đã nguội ha, mình nhìn cái màu trứng mình phết nó bóng rất là đẹp. Bánh đạt là cái vỏ bánh nó giòn và phần nhân bên trong nó dẻo, kết hợp với nhau rất là ngon. Bánh này mình cứ bảo quản ở nhiệt độ phòng ha, Diễm để 3 ngày ăn vẫn rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.